Cô gái quay clip TikTok được 15 lượt tim, liền mở tiệc ăn mừng vì nghĩ mình nổi tiếng. Cô gái tên Bảo Ngân, một TikToker mới nhú. Hàng ngày Ngân đều quay clip giả up trên nền tảng TikTok. Nhưng do clip quá dở không ai xem. Ngày 30 tháng 5, Ngân bất ngờ vì clip TikTok đu trend của mình được 15 lượt tim. Cô liền kêu gọi bạn bè đến và tổ chức ăn mừng linh đình, mặc quần áo mới, ăn uống thả ga. Vì Ngân thấy mình được 15 khán giả đón nhận, sắp được trở thành người nổi tiếng, nên nhờ bạn bè nghĩ cho mình nghệ danh và tập ký tên đẹp để sau này còn ký những hợp đồng tiền tệ.